Triệu Lệ Dĩnh với hai mối tình giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Đức Nhân. Trong hành trình trưởng thành của Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu chưa bao giờ là một đường thẳng đơn giản, nó xuất hiện, lặng lẽ song hành, rồi rẽ sang những ngả khác nhau, để lại phía sau những dư âm rất dài. Khi nhìn lại hai mối tình từng được công chúng quan tâm nhiều nhất với Phùng Thiệu Phong và với Triệu Đức Nhân, một cái tên thường được nhắc đến trong những câu chuyện mang màu sắc riêng tư, kín kẽ hơn. Người ta không chỉ thấy hai người đàn ông khác nhau mà còn thấy hai giai đoạn rất khác trong chính con người Triệu Lệ Dĩnh. Mối tình với Phùng Thiệu Phong đến vào lúc Triệu Lệ Dĩnh đang ở đỉnh cao sự nghiệp, nhưng cũng là giai đoạn cô mang trong mình nhiều áp lực nhất. Họ gặp nhau trên phim trường, trong những ngày dài quay phim, nơi cảm xúc giữa các nhân vật dần dần len vào đời thực. Tình cảm của họ không ồn ào ngay từ đầu, mà chậm rãi, kín đáo, giống như cách Triệu Lệ Dĩnh luôn đối diện với đời sống cá nhân của mình. Với Phùng Thiệu Phong, cô tìm thấy một người đàn ông trưởng thành, điềm tĩnh, có thể cho cô cảm giác dựa vào sau những giờ làm việc căng thẳng. Khi họ kết hôn, rất nhiều người tin rằng đó là một cái kết đẹp, nhưng hôn nhân, như Triệu Lệ Dĩnh từng thừa nhận sau này, không phải là đoạn kết của tình yêu mà là sự khởi đầu của những thử thách rất thực tế. Hai con người đều mạnh mẽ, đều có sự nghiệp riêng, đều mang trong mình những kỳ vọng khác nhau. Tình yêu vẫn ở đó, nhưng nó bị chia nhỏ bởi lịch trình dày đặc, bởi áp lực dư luận, bởi những khoảng lặng ngày càng dài giữa hai người. Ly hôn đến không phải như một cú sét, mà như một điều tất yếu sau nhiều nỗ lực không thành. Điều khiến mối tình này trở nên sâu sắc trong ký ức Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là hôn nhân, mà là việc họ có chung một đứa con. Sau ly hôn, mối quan hệ ấy không biến mất, mà chuyển sang một hình dạng khác, trầm hơn, lặng hơn, nhưng bền chặt theo một cách rất đời. Phùng Thiệu Phong trở thành người gắn liền với một phần không thể tách rời trong cuộc đời cô. Đó là mối tình để lại dấu ấn rõ ràng nhất, bởi nó gắn với trách nhiệm, với gia đình và với những năm tháng cô đã yêu bằng tất cả sự tin tưởng của mình. Trong khi đó, mối tình với Triệu Đức Nhân nếu nhìn dưới góc độ cảm xúc lại mang một màu sắc rất khác, không ồn ào, không danh phận rõ ràng trước công chúng, nó giống như một khoảng rừng yên tĩnh trong đời Triệu Lệ Dĩnh. Nếu mối tình với Phùng Thiệu Phong là một chương lớn, nhiều cao trào, thì Triệu Đức Nhân lại đại diện cho những trang viết nhẹ, nơi cô được là chính mình nhiều hơn, không cần gồng lên trước ánh nhìn của thế giới. Với Triệu Đức Nhân, Triệu Lệ Dĩnh được cho là đã trải qua cảm giác yêu khi đã hiểu rõ bản thân hơn, đó không còn là tình yêu của sự kỳ vọng hay hy sinh quá mức, mà là sự đồng điệu trong suy nghĩ, sự tôn trọng không gian riêng của nhau. Mối quan hệ này không gắn với hôn nhân hay con cái, nhưng lại gắn với sự bình yên. Nó đến khi cô đã biết mình cần gì, và quan trọng hơn, không cần gì. Nếu đặt hai mối tình này cạnh nhau, sự khác biệt hiện lên rất rõ. Phùng Thiệu Phong đại diện cho giai đoạn Triệu Lệ Dĩnh dám đặt cược, dám bước vào hôn nhân với niềm tin rằng tình yêu có thể vượt qua tất cả. Triệu Đức Nhân lại đại diện cho giai đoạn cô biết giữ lại cho mình một lối thoát, biết rằng không phải tình yêu nào cũng cần một cái kết hoành tráng để trở nên có ý nghĩa. Điều thú vị là, dù là với ai, Triệu Lệ Dĩnh cũng không bao giờ kể câu chuyện tình của mình theo cách đổ lỗi, cô không nói ai đúng, ai sai, cô chỉ nhìn nhận mỗi mối quan hệ như một bài học. Với Phùng Thiệu Phong, cô học được sự trưởng thành, học cách làm mẹ, học cách buông tay khi không còn phù hợp. Với Triệu Đức Nhân, cô học được cách yêu mà không đánh mất bản thân, cách trân trọng hiện tại hơn là chạy theo một tương lai mơ hồ. Hai mối tình, hai sắc thái, nhưng đều góp phần tạo nên một Triệu Lệ Dĩnh của hôm nay, điềm tĩnh, sâu sắc và không còn vội vàng. Cô không phủ nhận quá khứ, cũng không thần thánh hóa nó. Cô để những gì đã qua nằm yên ở đúng vị trí của nó, như những mảnh ghép cần thiết cho hành trình trưởng thành của mình. Có lẽ, điều khiến công chúng luôn bị cuốn vào chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh không phải là vì ai là người ở bên cô, mà là cách cô đối diện với tình yêu. Dù yêu sâu hay yêu nhẹ, cô đều chọn sự chân thành. Và dù mối quan hệ ấy kết thúc hay tiếp diễn, cô vẫn bước tiếp với sự bình thản hiếm thấy ở một người từng sống rất lâu dưới ánh đèn sân khấu. Nhìn lại hai mối tình ấy, người ta nhận ra rằng Triệu Lệ Dĩnh không tìm kiếm một câu chuyện hoàn hảo, cô chỉ sống trọn vẹn trong từng giai đoạn, yêu hết mình khi còn yêu và đủ can đảm buông tay khi cần buông. Có lẽ, chính điều đó mới là điểm chung lớn nhất giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Đức Nhân trong cuộc đời cô. Cả hai đều từng là những người xuất hiện đúng lúc để dạy cô một điều gì đó về tình yêu, trước khi lặng lẽ trở thành ký ức. Nếu kéo dài mạch suy nghĩ ấy thêm nữa, sẽ thấy hai mối tình không chỉ khác nhau ở người đồng hành, mà còn khác nhau ở vị thế nội tâm của Triệu Lệ Dĩnh trong từng giai đoạn. Với Phùng Thiệu Phong, cô bước vào tình yêu khi vẫn còn mang trong mình nhiều khát vọng phải chứng minh, phải vươn lên, phải đủ trong mắt người khác. Tình yêu khi ấy gắn liền với trách nhiệm, với quyết định lớn, với việc trở thành vợ, thành mẹ, thành một phần của gia đình trước công chúng. Nó mang dáng dấp của một lựa chọn trưởng thành, nhưng cũng vì thế mà nặng nề hơn rất nhiều. Còn với Triệu Đức Nhân, dù mối quan hệ này luôn được nhắc đến với sự dè dặt kín kẽ và không có quá nhiều xác nhận công khai, người ta thường nhìn thấy ở đó một Triệu Lệ Dĩnh khác, ít phòng bị hơn, ít bị buộc phải đúng vai hơn. Đây không phải là tình yêu gắn với danh phận, mà là sự đồng hành mang tính tinh thần.
Nếu Phùng Thiệu Phong là người cùng cô đi qua một giai đoạn đời đầy sóng gió, thì Triệu Đức Nhân giống như người xuất hiện ở bờ bên kia của cơn sóng, nơi cô đã đủ mệt để cần sự tĩnh lặng. Điều đáng nói là, sau mối tình với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh không còn nhìn tình yêu bằng ánh mắt của sự hy sinh vô điều kiện. Cô bắt đầu đặt ranh giới rõ ràng hơn, không chỉ cho đối phương, mà cho chính mình. Mối quan hệ với Triệu Đức Nhân dù ngắn hay dài, dù có thật sự sâu sắc đến đâu cũng phản ánh sự thay đổi ấy. Đó là tình yêu không còn đặt mục tiêu, đi đến đâu, mà chú trọng, đang ở thế nào. Không cần hứa hẹn, không cần tuyên bố, chỉ cần cảm giác an toàn khi ở cạnh. Ở góc độ công chúng, hai mối tình này cũng cho thấy cách Triệu Lệ Dĩnh đối diện với sự nổi tiếng. Với Phùng Thiệu Phong, cô gần như không có lựa chọn nào khác ngoài việc để cuộc hôn nhân của mình trở thành tâm điểm chú ý. Mỗi quyết định đều bị mổ xẻ, mỗi thay đổi đều bị phóng đại. Trong khi đó, nếu nhìn vào cách cô giữ kín mối quan hệ với Triệu Đức Nhân, người ta thấy rõ sự chủ động hơn rất nhiều. Cô không còn để đời sống tình cảm bị cuốn đi theo dòng tin tức, mà giữ nó ở phạm vi đủ riêng để bảo vệ cảm xúc của mình. Một điểm chung hiếm hoi giữa hai mối tình chính là cách Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ sự tử tế khi nhìn lại quá khứ. Cô không phủ nhận Phùng Thiệu Phong, cũng không tận dụng những đồn đoán xoay quanh Triệu Đức Nhân để xây dựng hình ảnh mới. Với cô, tình yêu không phải là công cụ để chứng minh điều gì với thế giới, mà là trải nghiệm cá nhân. Mỗi người đàn ông từng bước vào cuộc đời cô đều để lại một dấu ấn, nhưng không ai bị biến thành nhân vật phản diện trong câu chuyện ấy. Nếu mối tình với Phùng Thiệu Phong dạy cô cách chịu trách nhiệm và chấp nhận mất mát, thì mối tình với Triệu Đức Nhân dù mờ nhạt hơn trên truyền thông lại dạy cô cách lắng nghe chính mình. Hai bài học ấy không đối lập, mà bổ sung cho nhau. Chúng giúp Triệu Lệ Dĩnh hiểu rằng tình yêu không nhất thiết phải gắn với hy sinh đến kiệt quệ, và cũng không cần phải chứng minh bằng những bước ngoặt lớn lao. Cuối cùng, khi nhìn lại Triệu Lệ Dĩnh của hiện tại, người ta nhận ra rằng cô không còn được định nghĩa bởi bất kỳ mối quan hệ nào. Phùng Thiệu Phong là một phần quá khứ quan trọng, Triệu Đức Nhân là một lát cắt cảm xúc tinh tế, nhưng cả hai đều không phải là trung tâm của cuộc đời cô. Trung tâm ấy giờ đây là sự bình thản, là vai trò làm mẹ, là sự nghiệp được xây dựng bằng chính đôi tay mình. Hai mối tình, suy cho cùng, không phải để so sánh ai sâu đậm hơn, ai quan trọng hơn, mà để thấy rõ hành trình trưởng thành của một người phụ nữ. Triệu Lệ Dĩnh đã yêu theo hai cách rất khác, ở hai thời điểm rất khác, và cả hai đều đúng với con người cô khi ấy. Có lẽ, điều khiến câu chuyện của cô chạm đến nhiều người chính là ở chỗ đó. Tình yêu không phải lúc nào cũng dẫn đến một cái kết trọn vẹn, nhưng mỗi lần yêu, nếu đủ chân thành, đều xứng đáng được trân trọng như một phần không thể thiếu của cuộc đời. Nếu tiếp tục nhìn sâu hơn, người ta sẽ nhận ra rằng hai mối tình ấy không chỉ phản chiếu sự thay đổi trong cách yêu của Triệu Lệ Dĩnh, mà còn phản chiếu cách cô đối diện với chính mình qua từng giai đoạn. Ở mối tình đầu được công chúng biết đến rộng rãi với Phùng Thiệu Phong, cô yêu trong trạng thái còn nhiều lo lắng, nhiều mong muốn được ổn định, được có một bến đỗ. Tình yêu khi ấy mang theo rất nhiều kỳ vọng xã hội, kết hôn đúng lúc, xây dựng gia đình, trở thành hình mẫu, viên mãn trong mắt người ngoài. Chính vì thế, khi nó không thể đi chọn con đường ấy, nỗi tiếc nuối cũng sâu hơn, kéo dài hơn. Ngược lại, mối quan hệ gắn với cái tên Triệu Đức Nhân dù phần lớn chỉ tồn tại trong những lời đồn kín đáo và không bao giờ được Triệu Lệ Dĩnh công khai xác nhận, lại thường được nhắc đến như một sự hiện diện nhẹ nhàng, không áp lực. Dù thực hư ra sao, hình ảnh mà công chúng cảm nhận được vẫn là một Triệu Lệ Dĩnh đã biết giữ cho mình khoảng riêng. Nếu tình yêu với Phùng Thiệu Phong là một chương sách dày, nhiều biến cố, thì Triệu Đức Nhân giống như vài trang ngắn, không cần quá nhiều chi tiết nhưng đủ để người đọc cảm thấy sự tĩnh lặng giữa những dòng chữ. Điều này cho thấy một thay đổi rất rõ trong tâm thế của Triệu Lệ Dĩnh, từ việc tìm kiếm một người để cùng mình xây dựng tương lai sang việc tìm kiếm sự đồng điệu ở hiện tại. Cô không còn vội vàng đặt câu hỏi chúng ta sẽ đi đến đâu, mà quan tâm hơn đến chúng ta có đang thoải mái khi ở cạnh nhau không. Chính sự thay đổi ấy khiến mối quan hệ sau này dù có thật sự sâu sắc hay không cũng mang dáng vẻ trưởng thành hơn, ít tổn thương hơn. Một điểm rất đáng chú ý là dù trải qua những thăng trầm trong tình cảm, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ để chuyện yêu đương lấn át con đường sự nghiệp. Sau ly hôn với Phùng Thiệu Phong, cô trở lại màn ảnh với một hình ảnh mạnh mẽ hơn, đa dạng hơn. Những vai diễn của cô mang nhiều chiều sâu, nhiều tầng cảm xúc, như thể chính trải nghiệm cá nhân đã giúp cô hiểu con người hơn, hiểu nỗi đau, sự mất mát và cả sự buông bỏ. Ở thời điểm đó, tình yêu dù với Triệu Đức Nhân hay bất kỳ ai không còn là trung tâm, mà chỉ là một phần nhỏ trong cuộc sống đã đủ đầy hơn trước. Có lẽ vì thế, khi so sánh hai mối tình này, nhiều người không còn hỏi ai là người cô yêu nhất, mà hỏi mối tình nào khiến cô thay đổi nhiều nhất. Câu trả lời, nếu nhìn một cách công bằng, có lẽ vẫn nghiêng về Phùng Thiệu Phong, bởi đó là mối tình gắn liền với hôn nhân, với con cái, với những quyết định lớn nhất đời người. Nhưng mối quan hệ mang tên Triệu Đức Nhân dù mờ nhạt lại cho thấy kết quả của sự thay đổi ấy. Một Triệu Lệ Dĩnh không còn để tình yêu định nghĩa toàn bộ bản thân. Ở thời điểm hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh gần như không nhắc đến chuyện tình cảm cá nhân. Sự im lặng ấy không phải là né tránh, mà là lựa chọn. Cô đã đi qua giai đoạn cần phải giải thích,
cần phải chứng minh. Hai mối tình, một ồn ào, một lặng lẽ, giờ đây đều nằm lại phía sau như những cột mốc đánh dấu sự trưởng thành. Chúng không đối lập nhau, cũng không triệt tiêu nhau, mà cùng tồn tại trong ký ức. Mỗi mối tình mang một ý nghĩa riêng. Nếu phải kết lại câu chuyện này, có lẽ điều quan trọng nhất không phải là Triệu Lệ Dĩnh đã yêu ai, mà là cô đã học được gì từ những lần yêu ấy. Cô học được cách dấn thân hết mình, cũng học được cách dừng lại đúng lúc. Cô học được cách xây dựng gia đình, và cũng học được cách đứng vững một mình. Hai mối tình với Phùng Thiệu Phong và với Triệu Đức Nhân vì thế không phải là hai câu chuyện để so đo hơn thua, mà là hai chặng đường cần thiết giúp Triệu Lệ Dĩnh trở thành con người điềm tĩnh, độc lập và sâu sắc như ngày hôm nay.